tôi ăn kiểu này là chắc ai mà ăn bánh xèo thấy tôi ăn chắc khóc thét luôn á mọi người ơi. Ví dụ như chết rồi đổ rồi. Người ta bánh xèo quán rau còn tôi người ta ra quán bánh xèo còn tôi là bánh xèo quán rau nha mọi người.